지금 이제 말씀드리려고 하는 것은 보일러가 이제 기동돼서 보일러가 출력 30% 되어야 드디어 터빈 기동할 수 있지 않습니까? Thì theo quy định thì là khi mà boiler khởi động này nó vận hành khoảng 30% thì bắt đầu turbine của mình bắt đầu khởi động, bắt đầu vận hành, đúng không ạ? 네, 그거는 이제 보일러를 이제 그 물 채우고 불 붙이고 해가지고 스팀이 30% 나올 때까지 터지는 기다려야 됩니다. Tức là turbine nó sẽ chờ đến khi nào mà lượng hơi được sản xuất ở trong được tạo ra ở trong boiler đến khoảng 30% rồi thì nó sẽ chờ đến lúc đó. 그리고 여기 이제 핵심만 요약해 놓은 것입니다. Cái phần này là thầy chỉ là tóm tắt rút gọn sơ đồ ấy. 그리고 이제 터빈에 보면 여러 가지 보조 밸브들, HSPV, RFV 이런 것들은 생략을 지금 했고요. 핵심 부분만 설명하고 있습니다. Thì đây là cái phần tóm tắt thôi, ví dụ như ở turbine thì nó rất là nhiều van nữa, đúng không ạ? Nhưng mà thầy chỉ tóm tắt những cái phần để giải thích cho mọi người dễ hiểu thôi. 그리고 어떻게 됩니까? 처음에 이제 보일러가 30% 출력을 이제 내고 있는데 Lúc này boiler đang sản xuất được hơi 30% rồi, nhưng nó chạy đang sản xuất được hơi 30% rồi. 보일러가 터빈을 기동하기 직전에 운전을 어떻게 하고 있느냐? 보일러에서 스팀이 이렇게 나와가지고요. Thì lúc này là 여기까지 boiler 갈 수 nó 있습니다. sẽ tạo thành hơi rồi nó sẽ đi ra ngoài, đúng không ạ? 그리고 이 밸브 Nó sẽ đi qua hai cái van này. 이 밸브들은 다 터빈 밸브인데 다 닫혀 있습니다. Những cái bốn cái van đó là van của đi qua đến turbine, đúng không ạ? Thì nó đều đang là được đóng lại. 이거는 닫혀 있고 얘는 터닝기아 속도로 돌고 있죠. Thì nó sẽ đóng van và turbine nó đang quay ở mức thông kia. 터닝기아 속도라는 건 어떤 의미인지 알고 계시는 거죠? 터닝기아. Mọi người có biết turbine kia là gì không? Quay trục. 터닝기아인데 저속 회전이라고 하는데 Nó là quay trục với tốc độ thấp ấy. 이 터빈이 분당 1분에 5번 내지 6번 돌고 있어요. Bình thường nó sẽ quay là vun đang 5 phần nhá. 네, Một phút khoảng 5 lần hay 6 lần nhá. 8 vòng 10 phút ạ. Hả? Chỗ em là 8 vòng. 8 vòng. 여기는 1분 8번. 이건 8번? 8번, 네, 알겠습니다. 그리고 이제 1분에 5번 도는 데도 있고 1분에 여기 지금 8번 도는 데도 있고 동안 가면 한 30번 돌고 1분에. Thì cái nó sẽ quay tốc độ theo tinh vi, quay trục tốc độ thấp, tức là có những nơi thì tay 5 vòng, ví dụ mình là 8 vòng, thì vũng áng là quay 5 vòng chẳng hạn. 토닝을 해서 터빈 축이 이제 딱 스트레치 이렇게 반듯하게 펴지도록 한 7, 8시간 연결을 하죠. Đó thì nó sẽ quay trục dần dần để khởi động cái trục này. 그때의 보일러는 스팀을 얘가 이제 생산을 해서 Thì lúc này boiler nó đang bắt đầu hoạt động và nó tạo thành hơi, đúng không? 그 스팀이 여기까지 와 있고 이쪽으로 해서 이 바이패스 밸브가 대략 20% 정도 열려서 스팀을 Đó thì nó sẽ đi qua cái bypass kia, nó sẽ bypass và nó sẽ mở khoảng 20%. 네, 그래서 이제 바이패스 쪽으로 가서 사실 여기 리타가 이렇게 있는데 리타 쪽으로 가서 Ở trên ảnh thì không có, nhưng mà biết đi qua bypass nó một cái heater này, đúng không ạ? 리타 쪽으로 Nó 가서 sẽ đi qua heater rồi hơi nó sẽ đi xuống ạ. 스팀이 LP 바이패스 밸브로 해서 콘덴서로 가고 있는 거예요. Xong rồi nó sẽ đi qua LP bypass rồi nó đi quay ngược lại hình luôn rồi quay về condenser ạ. 맞습니까? 여러분들 운전은 여러분? Bên là mọi người đúng không ạ? Đúng là quy trình giống như bên mình đúng không ạ? 기동 터빈을 기동하기 직전에 보일러는 Đây là cái quá trình mà trước khi turbine nó vận hành đó. 전기 Boiler đã vận hành rồi. Trước khi mà turbine vận hành. 전기를 생산하고 있는데 có tạo hơi ở trong boiler rồi. 생산되는 양이 정상 700, 200W에 30% 정도에 해당됩니다. Thì là boiler nó mới đang vận hành công suất là nó được dưới 30%, để tạo hơi dưới 30% thì là turbine của mình sẽ đang chờ. 그럼 어떻게 압력은 얼마 될까요? 압력도 30%입니다. Thì lúc này cái áp suất ở trong cái boiler của mình cũng chỉ khoảng 30% thôi. 무슨 의미인지 아시겠죠? Mọi người 무슨 의미인지 아시겠죠? mọi người hiểu đúng không ạ?
그럼 이제 왜 30%냐? 또 이렇게 물을 수도 있잖아요. Thì cũng có người hỏi là tại sao lại là 30%, tại sao lại chờ đến lúc bọn này 30%. 왜 30%겠습니까? Có ai biết là tại sao nó phải chờ đến lúc mà đến 30% không ạ? 그 보일러가 배관이 이렇게 두껍잖아요. 보일러 배관. Tại vì là cái ống của boiler nó rất là to đúng không? Nó rất là dày đúng không ạ? 보일러 배관이 두꺼운데 그 배관은 정사 운전에 최적화되게 설계되어 있습니다. Thì nó sẽ được thiết kế là để nó sẽ thiết kế dày để mà trong chịu được áp lực trong lúc mà mình vận hành boiler bình thường. 그 배관 보일러 튜브들은 701메가와트에 맞게 설계되어 있어요. Nó được thiết kế đúng để mà ra được công suất là 701 MW của mình ạ. 근데 그때 만약에 출력이 너무 낮을 때는 거기에 물이 많이 안 차 있죠. Nhưng mà những cái đường ống này ví dụ như là với cái lúc mà mình ra công suất nó thấp hơn ạ thì là nước nó sẽ không đầy toàn bộ đường ống. 출력이 낮을 때는 물이 거기에 많이 안 차 있으니까 이 배관 이 정도면 물이 한 이 정도밖에 안 차 있어요. 그래서 유동이 불안정합니다. Thì là nếu mà trong lúc mà mình phát với cả công suất thấp ấy, thì nước ví dụ cái đường ống nó to như này, nước nó chỉ đầy, nó chỉ một phần ở bên trong thôi ạ, thì nó làm cho cái việc là lưu thông lưu lượng nước nó sẽ không tốt ạ. 그래서 30% 물이 흘러가는 거 그거를 보일러 미니멈 플로우라고 하죠. 미니멈 플로우. Tức là cái 30% thì chính là cái minimum flow, tức là cái lưu lượng thấp nhất của những cái đường ống của boiler ạ. 그리고 여러분들 펌프 있잖아요. 펌프? Rồi ví dụ như cái bơm BFP 펌프. BFP có cái bơm đúng không? 거기 미니멈 플로우 밸브 있죠? BFP 펌프에. Nó cũng có cái van minimum của bơm đúng không ạ? 그 BFP 펌프도 30%는 물이 흘러가야 됩니다. Cái bơm BFP thì nó cũng là có giới hạn là minimum của nó, ít nhất của nó là 30% lượng nước đi qua. 그래야 BFP 펌프가 과열되지 않는 거죠. Thì mới là không làm cho cái bơm của mình nó có ảnh hưởng. 무슨 뜻인지 이해하시는 거죠? Mọi người đều hiểu đúng không ạ? 그래 BFP 펌프도 그렇고 다른 모든 펌프도 bơm BFP cũng vậy. 미니멈 플로우가 30% 정도 있어야 된다. Rồi là những cái này đều là có cái minimum flow của nó, cái lưu lượng nhỏ nhất của nó sẽ phải là 30%. 그래서 그 미니멈 플로우를 펌프에 국한시키지 말고 보일러 절대 시스템에도 적용할 수 있다 이런 얘기입니다. Ngoài cái bơm được có cái minimum flow đấy thì cả cái boiler cũng có cái mức giới hạn thấp nhất của nó sẽ là 30%. 그래서 보일러가 또는 뭐 다른 펌프가 또는 모타 이런 것도 한 30% 정도는 부하가 걸려 있어야 그 안에 있는 그 유체들이 잘 흘러가고 정상적으로 운전할 수 있는 최소 값이다 그런 얘기입니다. Thường là đó là cái giá trị thấp nhất là phải 30% vì những cái bộ phận như là bơm, như là boiler, hay là rotor, hay là các cái bộ phận khác thì nó mới là hoạt động tốt được, thì mức thấp nhất của nó là 30%. 여러분들 이해를 하시는 거죠? 보통 다 30% 정도 돼야 된다. 그래서 여기서 중요한 건 여기에 제가 빠뜨렸는데 여기에 리히터가 있습니다. 리히터. Ở đây sẽ không vẽ vào cái đường này nó sẽ có cái liter này đúng không ạ? 리히터가 있습니다. 그래서 그때 이제 보일러가 30% 운전 중일 때는 스팀이 이렇게 와서 이쪽으로 Khi 가서 mà boiler nó đang vận hành ở 리히터에서 다시 30% thì nó sẽ đi qua bypass rồi nó đi xuống liter. 리히터를 거쳐서 LP 파이프에서 해서 여기는 콘덴서로 가는 거죠. Xong rồi nó đi qua LV bypass rồi nó sẽ trở về condenser, nó sẽ ở dưới luôn ạ. 그때 이제 이 화학에서는 보일러 수질이 괜찮은가 확인을 하죠. Thì lúc đấy cũng sẽ là cái giai đoạn mà kiểm tra cái chất lượng nước ở boiler nó có tốt hay không ạ? 가령 나트륨 성분이 있는 NA, 나트륨 성분이 있는지 Có, ví dụ có những cái hóa chất đi, ví dụ có Na, có natrum đi ở bên trong hay không này, 또는 클로라이드, CL 성분이 있는지 hoặc là có clo
또는 천성분이 있는지 그런 이용 성분들이 hoặc là có thành phần sắt nhiều 없다고. không? 이용 성분이 없다고 화학에서 이제 알려주면은 운전원들은 흡입 기동하게 됩니다. Thì lúc này là nó sẽ có một cái bộ phận để check các thành phần hóa học để tăng chất lượng của nước ấy. Thì khi mà thì nó sẽ báo lại cho cái người điều khiển là có chất lượng nước có tốt hay không thì có bắt đầu vận hành turbine hay không. 흡입 기동할 때 이제 첫 번째로 할 거는 여러분들이 운전원이 리셋 버튼을 누릅니다. 운전 화면에 리셋 Thì 버튼. bắt đầu quá trình bắt đầu khởi động turbine là mình sẽ ấn nút điều khiển ấn reset. 리셋 버튼이 있어요. 운전 화면에 리셋 버튼을 Có một cái nút 누릅니다. là reset ở trên cái màn hình điều khiển ạ. 그러면은 현재 오일 계통이 살아있기 때문에 오일이 이 밸브를 열 수 있도록 여기까지 딱 옵니다. Thì lúc này cái hệ thống dầu ạ thì nó sẽ có là bị dầu vào nó sẽ mở. MSV, CV, Đó, RSV, van ICV. được ạ. Thì là nó sẽ mở hết cái van NSV, CV, ISV, ICV. 밸브를 열 수 있도록 딱 준비가 됩니다. 리셋을 하면. Khi mà ấn reset thì là nó sẽ chuẩn bị sẵn sàng để có thể mở cái van này rồi. 그 리셋을 한 다음에 Khi bắt đầu sau khi mà ấn reset ạ. 어떻게 합니까? 운전원이 스피드를 올리겠다 하고 스피드 세트 포인트를 누릅니다. 운전 화면에 스피드 세트 포인트가 200, 500, 1000, 3000 이렇게 있습니다. Thì sau đấy là khi mà đã chuẩn bị rồi ấn reset xong rồi thì là sẽ có người điều khiển thì sẽ có nút để chọn một là speed set là tốc độ thì nó sẽ có ví dụ như là 500, 1000, 2000 như vậy. 그러면 운전원이 가져온 스피드 셋을 1000 이렇게 눌렀다. Ví dụ là mình ấn speed set là 100, 1000 đi chẳng hạn. 그러면 스피드 셋이 여기에 딱 1000이라고 딱 나오면 돼요. Sau nó sẽ hiện lên là 1000 ở đó. 근데 실제로는 여기서 그 속도를 천천히 올리도록 승속률을 설정할 수 있도록 되어 있습니다. Và ở đấy thì cũng có một cái phần để setting được là mình sẽ nó sẽ không lên một phát nó sẽ không lên một lần 1000 đâu đúng không ạ? Thì nó sẽ có phần setting là cái tốc độ lên dần. 그리고 승속률이 가장 분당 100rpm이다. Ví dụ như là một phút là 100 rpm chẳng hạn. Cái tốc 그러면 độ tăng dần lên. 분당 100rpm은 이 스피드 셋 값이 0에서 1000까지 분당 100rpm으로 이렇게 쭉 올라갑니다. Thì mình sẽ setting ở đấy, ví dụ ở lúc đầu mình để là 1000 này, với tốc độ tăng là 100 rpm trên một phút thì nó sẽ để như thế ạ. 동시에 MSV하고 Đồng thời là MSV này, RSV가 열립니다. ISV nó sẽ mở, hai cái van này nó sẽ mở. MSV하고 RSV는 열려요. 이거는 차단 밸브이기 때문에 이 차단 밸브가 열렸다고 하는 것은 이 밸브가 열리기만 하면 흡입으로 스팀이 들어가고 MSV và ISV mọi người biết là cái van chặn đúng không ạ? Khi mà mở hai van chặn là có nghĩa là hai cái van còn lại là nó mở thì nó tự nhiên nó sẽ hoạt động. 그 다음에 RSV가 열리면은 2타에서 ICV 쪽으로 해서 터미널로 스팀이 들어갑니다. Đó, khi mà ISV nó mở thì hơi nó sẽ đi từ liter xuống và khi mà cái van ICV mở thì là nó sẽ xuống từ turbine. 그리고 그때는 컨트롤 로직이 만들어지기를 Lúc này là cái gọi logic điều 이 khiển. 빨간색이 투로 1로 되어 있습니다. 빨간색 투로, 이 빨간색 투로. Thì cái phần màu đỏ chu ấy ạ, 투로 코스에서 투로. nó sẽ là bypass and selection, nó sẽ là cái nút true ấy, là thông qua. 그래서 투로이면은 이 102%가 이쪽으로 좀 가고 있어요. True là thông qua, có nghĩa là 120% thì nó sẽ đi qua phía kia. 그리고 여기서는 이게 투로이기 때문에 Đây là true là thông qua, là đi qua. 이 120이 이렇게 가고 있는 거예요. Đấy, 120% nó sẽ đi qua như vậy. 그리고 이제 스피드는 어떻게 되냐면 Lúc này tốc độ 여기서 스피드 세이브가 조금씩 올라가고 있으니까 tốc độ nó sẽ ở phần speed set là nó sẽ tăng dần lên. 에라가 나오고 에라가 Thì lúc này sẽ có error đúng không? 여기 이거 천천히 커지고 Dần dần nó sẽ tăng lên được kiểu speed set này. 터빈이
7rpm에 있으면 이 셋이 7rpm 넘는 순간 여기는 에러가 생기죠. 플러스. Thì là cái speed, cái feedback là đúng không? Ví dụ như là nó 7 RPM chẳng hạn. Khi mà cái speed set này nó tăng hơn so với 7 RPM thì lúc đấy nó mới sinh ra error đúng không? Thì nó phải có khoảng chênh lệch để nó bắt đầu sinh ra error. 그리고 이 에러가 생기면 어떻게 됩니까? 여기 Khi mà 20대요. có error rồi thì nhân với 120. 지금 기둥하는 거 설명 같은데 기둥 정상 Đây 기둥. là không phải thầy đang giải thích cái phần là mình khởi động nhé, bắt đầu từ khởi động chứ không phải lúc trong lúc vận hành. 에러가 생겨서 이 에러에다가 20을 곱해서 Khi mà sinh ra một cái đoạn trên có một cái số chênh lệch là cái error ấy, thì sẽ nhân lên 20 này. 에러가 생겨서 이쪽으로 이제 이쪽 넘어오는데 Nó 이때 sẽ 이 값들은 아주 작은 값입니다. cái lúc 출력이 này, 안 되기 때문에. còn cái lúc dưới là cả hai giá trị chỗ full speed no load với cả speed set ấy ạ. Cái chỗ đấy là bởi vì mình vẫn chưa phát đúng không ạ? Thì là cái giá trị đấy nó sẽ rất là nhỏ. 그리고 이쪽에서는 이 스피드 에러가 이쪽으로 이렇게 와서 Cái speed error thì nó chỉ không có thể đi ngang mà nó sẽ đi xuống dưới nữa. 그래서 IC로 하는데 이때는 50으로 Nó 들어갑니다. sẽ đi qua một ICV á. IC로. Nó phía bên dưới là phía ICV, như cái van ICV ấy. Thì từ đấy là nó sẽ nhân với 50% logic của nó nhân với 50. 이쪽으로 해서 이쪽으로 이렇게 가겠죠. Sau đó nó sẽ đi sang là 100% là cái điện. 네. 100%. 그 밑에 100%는 뭐예요? 이거 네네. 이 100%는 정상 운전 중에 Khi mà vận hành bình thường ICV는 항상 열려 있어야 돼요. thì ICV lúc nào cũng phải mở đúng không? Khi mà mình đang vận hành bình thường. 이게 정상 운전 중에는 나중에 이제 기록 끝나고 나면은 이 CV가 아니고 출력을 조절합니다. Khi mà khởi động xong nhá, xong đến giai đoạn vận hành ổn định rồi ấy, thì cái CV nó sẽ là điều chỉnh 이거 가지고 cái 이제 công suất ra này. 이걸로 조절을 하게 되면은 이 ICV 쪽, 이 스팀이 CV 쪽으로 갔다가 다시 리히터로 가서 다시 ICV로 가는데 이 ICV 쪽으로 스팀이 얘가 제한하면 안 되니까 완전히 열려고 완전히 Thường là 열리려고 nó sẽ cái van CV thì là van điều khiển cái lưu lượng hơi chính vào, còn ICV thì là nó không điều chỉnh lưu lượng mà nó mở luôn luôn là nó mở ra. 그래서 그 상태에서 이 스피드 에러 신호가 이쪽으로 가서 발밴드를 그랬으니까 이걸 선택가 이쪽으로 선택해서 이 값들이 선택인데 큰 거 중에 이거 작은 값 선택을 하는 거예요. 작은 거 선택해서 RCB를 이제 그래서 움직이는 왜 100%예요? 그 이제 정상 운전 때. 네. 근데 궁금한 왜 100%예요? 아, 이거 Em vẫn không biết là tại sao nó phải số 100% đúng không? Không, cái đấy bị được ok rồi, cái số 102 nữa ạ. Ý là mình Cái percentage 이제 khi mà vận hành bình thường là 100% là nó mở, luôn luôn là nó mở. 그럼 102 숫자. 네. 이 숫자. 네. 그러니까 그것을 이따가 이제 또 설명을 할게요. Tí nữa thầy sẽ giải thích tiếp con số. Đi theo ví dụ này. 그래 이 100%, 이 102%들은 나중에 이제 정상 운행이 됐을 때 이 밸브를 100% 열어놓으려고 합니다. Hai cái con số này là để khi mà vận hành bình thường á, để cái van ICV này lúc nào cũng mở 100%. 왜냐면 스팀이 정상 운전 중에 이걸로 컨트롤하는데 Còn khi mà trong khi vận hành bình thường ấy thì chỉ có cái van CV là cái van nó điều chỉnh thôi. 스팀이 CV로 가서 리히터로 가서 다시 ICV로 도는데 얘가 좀 닫혀 있으면은 이쪽으로 이렇게 못 들어간단 말이에요. 그러니까 그때 100% 열려고. Theo những cái con số đấy là cái con số 100% là sau này 102% nhỏ hơn 105 đúng không? Là để lúc nào cái van ICV này nó cũng phải mở 100% ấy. Thì nếu mà nó không mở thì là sẽ không có hơi đi vào được. 그래서 이
에라가 이쪽으로 이렇게 와서 이 기둥대는 RCV를 가지고 기둥한다. 그런 얘기입니다. 여러분들 기둥 자체 보면 RCV 가지고 기둥하게 되죠. 뭐라고요? 안 들려요. 기둥할 때 터빈을 기둥할 때 RCV 가지고 기둥하죠 여기서. Khi mà mình khởi động ấy thì mình có mở van ICV thì mình khởi động không? Phổ biến khởi động của bác mà. Phổ biến khởi động của bác. ICV khởi động trước. ICV khởi động trước ạ? ICV mở trước. ICV가 열고 기동. 네, 기둥하죠. Của bác. 기둥대. lúc khởi động. 그래서 ICV로 기둥하는 스킹은 이 스피드 에라가 이렇게 50배 해서 Đó khi mình có khởi động van ICV đúng không? Thì nó sẽ cũng có cái phía speed error ấy, nó sẽ đi về phía một phần, nó cũng sẽ chuyển về phía để mà mở cái van phía logic để mà mở van ICV. 그러면 ICV 가지고 스팀이 되고 있잖아요. 그리고 스팀이 여기에서 ICV 쪽으로 이렇게 흘러가죠. Khi mà mở van ICV hơi thì nó sẽ đi qua đúng không? Van đi xuống dưới van ICV như vậy. 그러면 스피드가 이제 커지겠죠. Thì dần dần 터빈이 힘이 생기니까. khi mà hơi nó vào ấy, thì là dần dần tốc độ của tua bin nó sẽ tăng dần. 그러면 그 속도가 커지면 여기서 이제 센터가 검출해가지고 이쪽으로 이렇게 보냅니다. Đó khi mà tốc độ tăng dần ấy, thì cái bộ cảm biến tốc độ của ấy, nó sẽ thay đổi đúng không? Tần số nó thay đổi và nó sẽ chuyển feedback lại về phía speed set kia. 그래서 이 스피드 셋이 가령 3초까지 갔다. Ví dụ speed set của mình lên đến được 3.000 IPM chẳng hạn. 그러면 이 스피드도 여기 이 스피드도 피드 받아 놓는 거니까 3,000 가겠죠. 1,000 가겠죠. 1,000. Thì cái speed kia nó cũng sẽ tăng cái feedback, nó cũng sẽ tăng dần, nó tăng lên 1.000 là. 그렇게 되겠죠. 그래서 dần dần nó sẽ thành như thế đúng không? 그래서 이 스피드가 이제 나오는 걸 보고 이 운전원이 이 스피드 셋을 또 3,000까지 올립니다. Khi mà lúc đầu mình đang đặt 1.000 rồi đúng không? Thì nó lên đến 1.000 rồi. Sau đấy thì mình sẽ đặt lên 3.000 để về vận tốc là 3.000. 그러면 아까 그 경로로 해서 스피드가 쭉쭉 올라가서 3,000까지 가겠죠. Thì là bởi vì là speed set của mình đặt lên 3.000 rồi đúng không? Thì nó lại có error, nó sẽ có feedback về, rồi nó lại có error xuống rồi nó lại tiếp tục ra để của van để tăng vận tốc lại lên đến được 3.000. 그래서 3,000까지 가스까지 완성했어요. 스피드 세이 3,000인데 스피드가 3,000에 갈까요 안 갈까요? Khi mà mình để speed set là setting tốc độ của mình là 3.000 ấy, thì cuối cùng cái vận tốc nó có lên được thành 3.000 hay không ạ? Theo mọi người nó có lên được thành 3.000? 혹시 운전해보시면 돼요, 운전? Ai đã vận hành thử nhà máy chưa? Ai đã từng thử 이제 nhà máy? 스피드 셋을 Tức là đặt tốc độ speed set của nó là setting tốc độ của nó là 3.000 IPM nhá. Thì cuối cùng là tốc độ của tua bin của mình có về được đúng cái giá trị của mình setting hay không ạ? Về bản năng nhưng mà sau đó nó sẽ phụ thuộc vào lưới nên bắt đầu lấy cái đó lại. Có nghĩa là khi Nghĩa là nó cũng có về xong rồi nó lại phụ thuộc vào lưới xong rồi nó lại thay đổi đúng không ạ? 그 3,000까지 올라갔다가 그리고 혹시 그 전기 사용량에 따라서 다시 바꾸고 다시 내려. 지금 기둥대. 일단 개통되는 하지 않았거든요, 아직. nói đến lúc mà mình 이거 vừa mới khởi động Xung động lên. làm với khởi động vừa khởi động. đa hoa lưới Dạ. thì nó khởi động đa hoa lưới. Nghĩa là 로드가 아직 성전하지 않은 상태. chưa vào hòa lưới nha, lúc vừa mới khởi động tua bin nhá. Thế qua Thì mình khi setting nó là tốc độ 3.000 thì nó có về được mình 3.000 hay không về ấy? bán về được ạ. 3,000까지 올라갈 수 있다. Tốc độ tăng tốc của 도시가? 안 nó 올라가. có bộ điều tốc của thu binh đấy
갈 수 있느냐 없느냐 그걸 묻는데 제가 두 가지 설명을 할게요. Thì thầy sẽ giải thích hai phần ạ. Nó có đúng nghĩa là nó cũng sẽ lên được đến được 3.000 đấy ạ, nhưng mà không phải là chỉ thông qua việc mình điều khiển mà nó lên được. 터빈 이렇게 있습니다. 그 다음에 스팀 Đây là tua bin này. Cái bản béo á, thầy không có vẽ được. 텀이 이렇게 있고 그러면은 Đây là tua bin đúng không ạ? 이렇게 신호를 보내죠. Đây tua bin đúng không ạ? Đó, xong nó sẽ đưa tín hiệu như vậy. 근데 이렇게 신호를 보내는데 만약 여기가 3000이면 Ví dụ như ở đây mình đang để setting tốc độ là 3.000 đấy ạ. 이게 3000이면 이걸 이렇게 서서히 3000을 해서 25 곱해서 스팀을 넣어서 스피드가 이렇게 올라가겠죠. Đúng không? Để 3.000 xong rồi nó sẽ có error ở đây nhân với cả 20 rồi xuống đây ạ, mở van để tí đi vào tua bin để tăng tốc độ của tua bin. 근데 여기가 만약 3000인데 Nhưng mà giả dụ ở đây là tốc độ mình setting lúc đầu 3.000 ạ. 여기도 3000이다. Mà tốc độ thực tế của tua bin feedback lại cũng là 3.000 đấy ạ. 셋포인트가 30인데 여기도 30이면 여기는 뭐가 되겠습니까? Nhưng mà ví dụ như tốc độ của mình setting lúc đầu 3.000 nhé, feedback về cũng là 3.000. 근데 Thì 이건 cái chênh lệch của nó là bao nhiêu ạ? 여기 되겠죠. Nó là không đúng không ạ? 그래서 여기서 25 곱해도 이거 0이기 때문에 Không thì nhân với 20 đi chăng nữa thì xuống đây giá trị của nó cũng sẽ bằng không. 계속 궤도가 0이 돼요. Thế thì cái giá trị ở van này nó cũng là không. 그러면 스팀이 안 들어가는 거죠. Thế thì van không mở, van về không là nó không mở thì là hơi nó không về lại tua bin được. 그렇죠? Giữ nguyên vị trí. Không. 그럼 위치 해야 되는 거 아닐까요? 그래서 여기 제어 배우시면 돼요. 제어 자동 제어. Mọi 제어 người 제어 đã 제어. học về điều khiển tự động chưa ạ? Hệ thống điều khiển tự động của bên mình. 여기 지금 운전 제어 하시는 분이잖아요. 제어팀 안 계세요? 제어팀? Bên ai là người làm bên phòng điều khiển ạ? 비례 제어에서는 잔류 편차가 남는다. Một số 비례 제어에서는 잔류 편차가 남는다. bốn van phải 모르겠어요. 프로포셔널 컨트롤. 프로포셔널 컨트롤에서는 옵셋이 나온다. Khi anh có biết cái proportional control ấy thì nó control Điều khiển nó tỷ sẽ lệ. là nó sẽ là offset đúng không? Đúng ạ. Đúng không? Dạ. Bao giờ 이거 맞아요. 네. 그래서 이게 에라에다가 25% 때문에 이거는 개인 비례제의 개인입니다. đây là thay đổi kê đúng không ạ? Là giá trị khác biệt. 비례제의 개인인 거죠. 그래서 이 전체가 비례 제어이기 때문에 Nó là tức là nó sẽ được điều khiển cứ chay gì 네, 차이. rồi nó sẽ được điều khiển bằng cái sự thay đổi này đúng không? Bình thường bộ điều khiển này bao giờ nó cũng sẽ phải điều khiển dựa trên cái sự thay đổi của tốc độ. 그래서 이 비례제어이기 때문에 반드시 잔류 편차가 남아야 된다. Thế
Thế là bởi vì nó cái hệ thống điều khiển là điều khiển trên cái gain là cái khác biệt ạ. Cái giá trị khác biệt ấy, thì là lúc nào mình cũng phải có cái khác biệt để điều khiển hệ thống. 제어 원리에 의해서 그렇다는 거예요. Đấy tức là nguyên lý của việc điều khiển là nó sẽ là như thế. 그래서 이제 여러분들이 제가 기회가 있으면은 PID 컨트롤을 보조 컨트롤 시간에 PID 컨트롤을 설명드리겠습니다. Đến phần mà điều sau thì sẽ giải thích thêm về PID control nữa. 근데 이 PID 컨트롤 중에서 이 터빈 속도 컨트롤은 PD어다. Thì đến lúc mà mình boiler ấy là sẽ có PID đúng không? 이렇게. 그래서 PD이기 때문에 잔류 편차가 남아야 된다. 만약에 잔류 편차가 없다면 여기 편차가 0이어서 Thì ví dụ 곱해도 0이 나와. ví dụ như là không có, nghĩa là nó không có sự khác biệt là 3.000 không khác biệt là không đúng không ạ? Nhân với 20 thì là trùng dưới nó cũng là không. 그래서 만약에 잔류 편차가 없으면 여기 0이 되고 25 곱하기 0에서 이 밸브는 닫힌다. 밸브가 닫혔으면 스팀이 들어가지 않는데 어떻게 해서 3000rpm이 나오겠느냐? Thì nếu mà giả sử trong trường hợp mà nó là không đúng không? Nhân 20 không tức là van này nó bị đóng. Thì tức là không có hơi thì làm sao lại quay lại để tốc độ tua bin của mình về 3.000 được. 그래서 여기에 3000이 아니고 2000 이게 5% 얼마죠? 2700 여기 2750rpm 근처로 든다는 거예요. 여기가. Thường là sẽ quay tua bin nó sẽ quay để trừ 5% của 3.000 đi. Đây là khoảng 95%, nó sẽ quay xung quanh cái phần tốc độ khoảng 95%. 그럼 여기가 커브가 있어서 여기는 대략 2% 정도 된다. Đó, thì là nó sẽ nhân lên đúng không ạ? Rồi không có gửi rồi về 여기가 이 값이 큰데 이 값을 줄여주는 거예요. thì xuống dưới cái giá trị này to xong rồi nó sẽ có cái công thức của logic ấy, giảm xuống còn 2% ở đây. 그래서 밸브가 열려 있으니까 스팀이 들어가고 이때 2750밖에 안 나온다. Lúc thì là lúc là nó kiểu bán được sự đi percentage ấy. Thì thế là lúc nào van thì lúc đấy van nó sẽ mở để mà có khí nhưng vào bên trong tua bin của mình quay và thường nó sẽ quay ở cái tốc độ khoảng 95% thôi. 그래서 이거를 이 에라를 에라 5% 난데 이걸 없애기 위해서 시그마 더하기 여기다가 để mà 5% 없애기 위해서요. 네, 없애기 위해서 Để mà làm giảm mất cái sự chênh lệch 5% này đi ạ. 여기다 인크리스 조금씩 이게 더해요. Bây giờ 더하기 á, nó sẽ có một cái logic đấy là logic. Ở logic của mình sẽ có một cái phần thêm vào như này để mà tăng một ít một. 조금씩 더하면 이 밸브가 조금씩 더 열려서 스팀이 조금씩 더 들어가고 그러면 스피드가 조금씩 더 커진다. Thì lúc này là nó sẽ tăng lên một chút để làm van của mình nó cũng sẽ mở dần. Sau đó thì là hơi nó đi vào nhiều thì tốc độ nó sẽ tăng dần lên. 그래서 이거를 적당한 값으로 선정을 하면은 대략 12%로 두면은 Ở đây nó sẽ có một cái giá trị gọi là giá trị hợp lý của nó thường khoảng 12%. 이 값이 최적화돼서 이 Cái giá 스팀이 trị tối ưu nhất ở phần cộng này trên. 한 3% 열리고 스팀이 더 들어가서 스피드가 Cái lúc này là van nó sẽ mở rộng hơn một chút và hơi nó sẽ đi vào thêm. 30rpm 된다.
어땠어요? Sau đấy nó sẽ mở dần lên thì là tăng tốc độ lên thì sẽ lên được đến 3.000. 그래서 이 값을 풀 스피드 노 로드라고 한다. 풀 스피드 노 로드. Full speed no load 노 là 로드. cái giá trị ở cái giá trị tối ưu của cái phần này ấy, thì là tên viết tắt của nó FSNI, tức là full speed no load. 로드. 이 발전기를 제품 연결하기 전에 Đây là trước khi mà mình hòa lưới đó. 그 선들을 로드라고 하고 No load tức là không tải. 그 다음에 스피드는 정적 속도다. Full speed là toàn bộ là tốc độ đúng không? Toàn bộ tốc độ trước khi mà mình vào lưới. 그렇게 하기 위해서 여기다가 관계로 더한다. Thì lúc này là mình sẽ phải ép buộc thêm một cái giá trị cộng thêm vào. 그리고 이거는 여기는 P 제어인데 Ví dụ như mình điều khiển là chế độ là điều khiển pi. 이거는 바이어스라고 하는 바이어스. Cái này thì gọi là bias. 그래서 Mọi người có hiểu không? Nếu không hiểu thì để giải thích lại. Thì ở đây nếu giả sử như mình tăng tốc tua bin từ không tốc độ đang không tăng lên đến 3.000 chẳng hạn, từ 0 lên 3.000, lúc đấy mình đặt ra đích là 100 vòng đến phút, 3.000 vòng, tốc độ đích là 3.000, tốc độ tăng tốc là 100 vòng đến 100 vòng trên một phút đúng không? thì cái biến đổi của nó sẽ như thế nào trong các van và cái ram đích? 여기에서 스피드 세트는 0에서 3,000이에요. 그리고 상승 속도는 1분에 100바퀴 정도 하고, 그러면은 이제 제대로 운영하는 게 어떻게 그 3,000까지 올라가는 과정이 제대로 어떻게 되는지 설명해 달라고 하는. 배도 어떻게 열고, 네. 그 과정 있잖아요. 3,000까지 올라갈 수 있는 과정들은 설명해 달라고. Bằng những phút đúng không? Xong rồi lên đặt mình đang set tốc độ là 3.000. Tức là trong quá trình tăng tốc gia đình mà mình cho tăng từ không tốc độ tua bin nâng không nha, tăng lên đến 3.000 vòng mà đặt ra đến khoảng 100 vòng thì nó, theo cái hàm này nó sẽ chạy như thế nào? Hàm nó sẽ 네. 그러면 일단 3점 이게 소비나 돌지 않는 상황이고. có tự động giảm điện nào không hay là như thế nào? 이제 운영하면 Setting đây là ví dụ như là cái màn hình điều khiển đấy nhá. 이 순환이 어떻게 되는지 궁금하대요. 여기서 어떻게 해서 소비는 어떻게 돌고 픽백 어떻게 해서 3점에서 올라가는지. 계속 금방 그렇게 되는 거. Thầy sẽ viết lại nhé. Như là anh muốn viết từ đầu luôn đúng không ạ? Là ví dụ giá trị này sẽ là bao nhiêu, xong rồi tăng tốc dần lên là bao nhiêu đúng không ạ? Ý là nó thực tế là mình sẽ cho tăng tốc như vậy thì cái tốc độ đi qua các điểm nó biến đổi như thế nào, làm rết nó thay đổi như thế nào, ví dụ đi qua cái hàm nó nói kiểu gần đến cả 3.000 rồi làm sao để cố định được 3.000 kiểu đấy thì làm rết được không hay là như thế nào? Đam rết ạ? Tốc độ tăng giảm. Tốc độ tăng tốc. Đam rết 아세요? Đam rết. Tốc độ tăng tốc. 그 상승 속도. 그래서 이렇게 운전하는데 그러면 3,000까지 가까이 속도도 올릴 수 있는 그 과정은 알려달라고 하는 거예요. 그러면 여기 지나면 어떻게 되고 여기 지나면 뭐 몇 퍼센트 더 해야 되고 그런 수치들 있잖아요. 정확한 수치 알고 싶어.
이게 운전 화면에 ví dụ như là ở cái màn điều khiển nhá 운전 화면에 크루즈 벨도 sẽ có câu Để. theo là đóng van này rồi Thôi. 100, 1000 này, 3000 3,000 OST 이런 버튼이 있어요. sẽ có 버튼이. những cái nút giống như là close này, close van này 100, 1000, 3000 với cả OST. 만약에 운전원이 3,000을 눌렀다. Lúc đầu ví dụ như là mình ấn là 3000 để tốc độ là 3000 nhá. 3,000을 누르고 그 다음에 운전원이 이 속도 올라가는 속도, 승속률, Sau rồi mình sẽ đặt 상승률. cái tốc độ tăng á. 상승률은 100rpm per minute. Sẽ đặt là 100 rpm trên một phút đi. 300rpm per minute. 또 이렇게 몇 개 또 있을 수 있어요. Ngoài ra nó có ví dụ có nút là 100 này, có nút là 300 rpm trên một phút, có rất là nhiều nút khác đúng 다른 không? 운전원이 3,000rpm 누르면 여기가 3,000이 돼요. Mình ấn vào nút 3000 thì ở đây nó sẽ hiện lên cái giá trị là 그 3000. 다음에 운전원이 이걸 눌렀다. Sau đấy là tăng tốc độ là 100 trên một phút ạ. 그러면 여기는 네, Đó, nó sẽ hiện lên luôn trên màn hình là 100 rpm trên một 이렇게 phút. 돼요. 그럼 여기는 Thì đi vào đây của 이 값이 이렇게 커지면 여기가 nó sẽ là cái biểu đồ đi lên dần như này đúng không ạ? 여기 Không, 점점 더 커져요. xong rồi nó sẽ lên dần như vậy. 근데 Đấy, từ đây nó đi lên. 근데 얘는 7초에 7rpm. Nhưng từ đầu là bởi vì sẽ có trục của nó đang quay đúng không ạ? Ví dụ tua bin là quay đang là 7 rpm đi ạ. 터닝 기어가 돌고 있어요. Thì nó đang turning gear mà cái trục quay chậm á. 그럼 이게 요거하고 이걸 운전을 눌러서 여기가 이렇게 커지다가 Khi mà mình ấn hai cái nút kia dần dần là tốc độ nó đang tăng lên ạ. 이 값이 7보다 커지면 여기 에러가 생겨요. Thì bởi vì đây là tốc độ nó là 7 rpm đúng không ạ? Lúc đầu nhá. Xong rồi mình đang lúc đầu tốc độ trên này là mình đặt là 3000 nhưng mà nó sẽ từ 0 đúng không ạ? Rồi nó sẽ tăng dần khoảng vài giây sau nó đang lên đến 7 đúng không ạ? Thì khi nào mà nó lớn hơn 7 tức là lớn hơn cái này thì sẽ xảy ra error. 그러면 여기 에러가 Error tức là sẽ có một cái khoảng khác biệt đó. 에러가 플러스로 생기고 Lúc này error nó sẽ là cộng. Ví dụ như là lên đến 8 thì sẽ là tăng là chênh lệch là 1 đúng không ạ? 그 다음에 에러에다가 25 곱해서 Đấy lúc này error thì nó sẽ nhân lên 20 này. 이 값이 좀 커져요. 더 커져요. Xong rồi nhân lên 20 thì nó sẽ làm cái gì giá trị to hơn đúng không ạ? 더 커지면 이 커브를 통해서 밸브를 열어요. Rồi nó sẽ thông qua cái logic này cái biểu đồ này để mà mở van. 그러면 스팀이 이렇게 들어가요. Sau đấy thì hơi nó sẽ đi vào đúng không ạ? Để mà quay tua bin. 이렇게 스팀 들어가면 속도가 커져요 이제. Xong rồi tốc độ nó lại tăng lên đúng không ạ? Khi mà hơi nó đi vào tốc độ nó sẽ tăng lên. 속도가 커지면 여기에 속도 센서가 있어요. 속도 센서. Thì lúc này là chỗ này sẽ có cái cảm biến tốc độ đúng không ạ? Cảm biến tốc độ trục ạ. 여러분들 속도 센서는 이렇게 생기죠. 이 속도 센서는 이게 턱이 축이면 Đây là cái trục của tua bin ạ. 이렇게 뿔이 이렇게 나 있고 Nó sẽ có những cái phần Cái đằng ở bên ngoài. 이 뿔이 80개, Khoảng 80 cái đúng không ạ? 80 cái phần này. 80개 또는 60개, 80 hoặc là 60, 50개일 수도 있고. cũng có thể là 50 네. tùy. 여기 이 발전소 저한테 자료를 안 줘서 몰라요. Thầy không, tại vì thầy không nhận được tài liệu của bên mình, không biết là có bao nhiêu cái. 근데 일반적으로 80개가 많다. Bình thường là khoảng 80 cái. 이 센서는 đến 자석, 마그네트. Cái cảm biến này sẽ là cái nam châm này. Ở chỗ này nó sẽ có là nam châm. 자석이 있고 여기다가 코일을 Xong rồi nó có coil ở đây, nó có quận. 코일 이렇게 감아요. Nó sẽ quận ở bên ngoài như vậy. 그러면 여기 이 자선이 자대를 이렇게 Nam
châm thì nó sẽ có từ trường đúng không ạ? 그리고 파이 이게 자기장 Nó sẽ có lực từ trường đúng không ạ? 마그네틱 필드 자기장. 그리고 이게 이렇게 돌면 Khi mà quay như vậy ạ, khi mà cái pin mình quay 이 파이가 시간에 따라 변해요. 시간에 따라 변해 이 파이. nó sẽ tùy theo thời gian mà nó biến đổi. 왜냐면 여기는 금속이고 Vì ở đây thì là kim loại đúng không ạ? 그럼 여기는 금속이 아니고 Hút gì á? 꿀. Cái phần lồi bên ngoài thì không phải là kim loại. 이 자개가 통과를 잘하기도 하고 통과를 못하기도 하고 한다. Thì là có chỗ là kim loại, có chỗ là không phải là kim loại, thì từ cái đoạn này từ trường là có lúc mà nó sẽ đi qua và lúc nào nó không đi qua. 그러면 이 자개가 시간에 따라 변한 거니까 Nó sẽ tính được một giá trị tùy theo thời gian. 여기는 이렇게 전압이 이렇게 나오자. Ở đây là sẽ có điện áp. 전압 볼티지. Sẽ có điện áp ở đây. Thì đây là cái cấu trúc của cái cảm biến có tốc độ của trục 오케이 ạ. 오케이. 네, 전압이 나오면 이 전압은 교류다. Đó thì điện áp của mình nó sẽ một là một cái đường cong như này đúng không ạ? 그러면 이게 만약에 빨리 돌면 Ví dụ như là cái này nó quay nhanh, cái trục nó quay nhanh vậy. 빨리 돌면 사용이 Đó. Thì cái đường của điện áp của nó sẽ như hình thế vẽ. 빨리 돌면 사용이 이 폭이 커지고 Thì cái trên dưới, cái đường cong trên dưới này nó sẽ rộng ra. 그다음에 동일한 시간 간격에서 이 나타나는 기수가 많아진다. Thì dần dần cái đường này trong cùng một thời gian cái đường này nó sẽ nhiều hơn ạ, khi mà nó quay nhanh. 오케이. Ok. Em hiểu không? Ok. 그러면은 이거 개수를 센다. Thì là nó tính vận tốc bằng cách là nó sẽ tính những cái phần cái đường cong biến đổi này. 이 카드에서 개수를 센다. Nó sẽ có một cái thẻ, một cái bộ phận để nó đếm đường cong này. 그리고 이쪽으로 이렇게 보낸다. Sau đấy nó sẽ gửi tín hiệu về đây, tín hiệu tốc độ. 그러면 이게 이렇게 점점 이 값이 커지면 여기가 커지고 밸브가 Dần dần là cái tốc độ là nó sẽ tăng dần lên đúng không ạ? Thì là tức là cái biểu đồ này của mình nó cũng sẽ tăng lên, 얘도 커지고 cái giá trị chênh lệch nó cũng sẽ tăng 얘도 lên, 커지고 rồi xuống đến khi nhân lên nó cũng tăng 얘도 lên. 커지고 Cái thông qua cái biểu đồ logic của mình nó cũng sẽ tăng lên. 스피드는 시스템이 더 봐야 되는 스피드를 커진다. Thì dần dần là cái đến giá trị nó tăng lên, cái van này nó cũng sẽ mở nhiều và hơi nó cũng sẽ đi vào nhiều hơn. Thì làm cho tốc độ quay của tua bin sẽ tăng hơn. 스피드가 커지면 여기도 커진다. 그래서 이 Khi mà tốc độ của tua bin tăng lên thì giá trị ở đây nó cũng sẽ cao lên đúng không ạ? 그래서 스피드가 이렇게 시간에 따라서 Đấy, tùy theo thời gian mà tốc độ nó sẽ tăng dần lên như vậy. 이렇게 걸리면 실제 스피드는 Đây, thì cái speed set của mình là cái tốc độ mình setting ban đầu ấy, thì nó cũng mình setting 3000 thì nó sẽ tăng dần dần từ 0 dần lên, và tốc độ thực tế nó cũng sẽ tăng dần lên đúng không ạ? 이렇게. 근데 아주 이 상태에 있는 컨트롤의 그려낼 수 있으면 이 스피드도 이렇게 안 커지고 반드시 Nếu mà mình vận hành tốt ấy, thì là cái đường này nó là một đường thẳng, và đường tốc độ nó cũng không phải là cái đường gập ghềnh mà nó cũng sẽ là một cái đường thẳng lên như vậy. Nếu mà giả sử như lúc mà lên đến gần trạm cái tốc setting tốc độ 3000 đấy Vâng. thì nó sẽ phải là đường cong nghiêng một tí, đúng không? Hỏi ông phải là tăng cái tốc độ tăng tải tăng tốc nó phải giảm xuống để chạm đến mốc 3000, Tức là dần giảm tốc độ dần nó sẽ kiểu gần lên để nó chạm như này ạ. có nghĩa là tốc độ ví dụ tốc độ từ 0 đến 2950 thì nó sẽ là đi dưới thẳng. Nhưng mà lúc gần chạm đến tốc độ đích thì nó sẽ là hoãn lại giảm rết xuống hay như nào đấy để chạm đến tốc độ đích, vào tốc độ đích thì gọi là giảm tốc để gần đến đích. 그러면은 얘 상처 있잖아요. 얘도 점점 점점 상처는 되고 가고 있는데
되거나 그러면은 얘는 너무 빠르면 넘을 수 있는 거잖아요. 그러면 얘도 변경해야 되는지 좀 줄여야 되는지 그래서 운전하면서 네. 운전을 하면서 이게 지금 기계적으로 상태가 안 좋아졌다 하면 얘를 줄여야 돼. Thì tức là khi mà nó gần lên đến cái tốc độ 3.000 của mình rồi á, thì cái này là phải theo phán đoán của người điều khiển là nếu mà vẫn để cái tốc độ này thì đến lúc mà nó sẽ quá tốc độ và ảnh hưởng đến tua bin của mình ý, thì mình phải giảm cái ram đếp của anh là phải giảm tốc độ tăng. Nó là mạch chuyển động, nhưng mà nó sẽ tự động điều chỉnh khi đạt đến gần đến đích cái trăm đấy nó phải giảm tự động giảm những cái mạch đấy đâu can thiệp, có nghĩa là mình phải chọn ban đầu đi. 그럼 이거는 자동적으로 줄이는 거 아니에요? 이거는 처음에만 세팅되고 나중에는 자동적으로 거의 다 스피드 세트 되고 나오고 있는 값이면 자동적으로 시스템으로 자동적으로 줄여가지고 나는데 본인이 조절하는 건 아니라고 하는 거 같아요. 그거는 컨트롤 로직을 잘 만들었으면은 자동적으로 되고 자동적으로 되는 기능이 있지 않으면은 운전은 돼요. Thì thầy đang nói là nếu mà mình lộn cái hệ thống của mình là nó tự động hóa và có logic đã viết rất là tốt từ ban đầu ấy, thì là chắc chắn nó sẽ tự động. Khi mà gần về đến 3.000 ý, thì hệ thống nó sẽ tự động giảm cái tốc độ tăng để là gần đến 3.000. Còn nếu mà những cái hệ thống mà không có tự động giảm tốc hoặc là logic của nó không tốt ý, thì là người vận hành sẽ phải là người tự giảm tốc. còn bên mình thì hệ thống tự động đúng không ạ? 여기는 자동으로 들 것 같아요. 이게 요새는 하도 컨트롤로 못하는 게 여러 가지를 만들어서 넣는 건데 thầy nghĩ là chắc là bên mình cũng sẽ làm có logic để tự động rồi. Như thấy cái thằng này nó tăng tốc bằng tay phải giảm ra hết, nhà máy cũ nhà máy mới cái này là tự động hết, chơi tay. 대부분 다 자동으로 되어 있대요. 다른 대상 다른 공장에서 옛날 그 공장에서 다 자동으로. Làm hết là lỗi là cũng lên. 상승 속도가 다 자동으로 내려간다. 네, 그게 그 예전 시기도 안 돼요. 지금 이제 발달되더라고요. Thế đã bảo là ngày xưa thì là giảm tay, còn bây giờ thì các cái hệ thống nó đã được phát triển rất là tốt rồi nên hầu hết là tự động. 그게 이유는 뭐냐면 베트남 전력이 이렇게 많이 필요해서 발전소를 새로 건설을 하게 된 게 그 오래되지 않아요. 근데 그것은 오래되지 않은 발전기들은 이 최신의 그 설비를 다 갖추고 있어요. Tại vì thực ra nhà máy phát điện của mình hầu hết là xây mới, có rất là nhiều nhà máy xây mới thì là cũng sẽ dùng những hệ thống mới nhận tay thì là nó hầu hết là đều là tự động hóa hết rồi. 근데 예전에부터 이 전기 산업을 많이 해온 사람은 자동을 하는 팀이 없었다. Nhưng mà như những cái thời mà nhà máy ngày xưa thì nó không có tự động hóa như này. Rồi tiếp tục là anh hỏi tiếp cái gì ạ? Để thầy nói tiếp không là thầy chuyển sang vấn đề khác. Thầy chuyển hỏi nhờ thầy có cái răng mạch của mạch phát ở bên cái tài liệu của thầy giải thích kỹ cái chỗ răng mạch mạch phát. Năm mạch máy phát anh có anh viết Đến trong cái tài liệu của thầy có. sang bao nhiêu ạ? Rồi 다른 설명 이해했대요. 네. 다른 부분이 궁금한 부분이 있어요. anh có biết trang bao nhiêu không ạ? 또 다른 거요? 네 잠시만요. 이게 여기 강의 자료에 있대요. 근데 이거 하나 하고 해야 돼요. Trang 2880 lót răng mạch lót scope. 28번 Thì các em mới trang 28 đến 30 ạ? 누구요? Cái này ạ? Trang 34. À 34번. 누구요? Cái này đúng không? Cái này đúng không anh? 누구요? Đúng không ạ? Cái Vâng, trang vâng, này. vâng. Là có cái trường hợp trong trang 28 là có cái lót răng mạch lót còn là cái này thì giờ thầy giải thích chi tiết về cái trường hợp răng mạch của người Pháp. Nâng bách đúng không ạ? 발색이 런백 있잖아요. Cơ chế nó như thế nào và sau khi răng mạch thì nó sẽ diễn biến như thế nào? nó
cơ chế đang bách và diễn biến. 런백 그 런백 이후에 어떤 현상을 나타나는지 궁금해요. 두 가지입니다. 두 가지. 근데 지금 이 이분은 엄청 앞서요. 이 좀 시간 많이 없어서 뒤에 못해요. 그냥 궁금하신 거 설명해 드리면 이게 정상 운전으로 보고 이게 정상 운전이면 sẽ để trong tình trạng là đang vận hành bình thường nhé. 이게 정상 런백은 설명하잖아요. 스태프분의 런백. 정상 운전이면 sẽ nói về nông bách. 여기는 100% 삼천할 때에 여기 삼천할 때 에라가 없고 여기는 운전원이 Thì lúc này trong tình trạng bình thường là tốc độ là 3.000 rpm nhé, không có error. 운전을 로드 셋을 100% 줬어요. Lúc này lốt set là mình setting tải là đang để 100% công suất. 그렇게 해서 기동 절차가 다 끝나고 Thì mình đã khởi động xong hoàn toàn rồi. 701MW를 내기 위해서 여기는 87%예요. Để mà mở nó 27% 네, 네. nó sẽ cái van này là sẽ mở khoảng 87% để mà ra được công suất là 701 MW của máy mình. 그다음에 이건 다 열려 있어요. Ở phần bên dưới là đang mở cái van bên dưới là mở rồi. 요 로직에 의해서 Nó sẽ theo logic đó và cái van ICV của mình mở rồi. 그다음에 이거는 닫혀 있어요. Ở cái CV là đóng. 이거 닫혀 있어요. 그러면은 전기가 701MW가 발생을 하고 이렇게 가고 있어요. Thì tức là mình đã vào lưới rồi đúng không? Và công suất của máy phát điện năng ga là 701 MW rồi. 그럼 701MW면은 여기 여기에 여기 발생돼 있다고 생각하고 Đây sau tua bin sẽ là cái máy phát điện này. 여기 Và nó sẽ phát ra công suất là 701 MW này. 그다음에 여기 이쪽으로 2만 암페어 Đây 정도 là 가요. khoảng là 2.000 ampe ạ. 대략. 그러면 여기서 열이 난다. Ví dụ ở đây là có sinh ra nhiệt ấy. 열. 열이 나고 Ở đây nó sẽ có sinh 이 nhiệt. 열을 스테파 힐링 워터가 가서 이렇게 해서 열을 식혀야 되는 거죠. Thì lúc này nước làm mát ở đây thì nó sẽ phải đi ra đây để giảm nhiệt ở phần này đúng không ạ? 근데 이 스테파 힐링 워터가 이 발전기에서 발생한 열을 냉각을 해야 되는데 이 스테파 힐링 워터가 없어져 버린다. Stella cooling water thì nó sẽ là cái nước làm mát ấy, thì nó sẽ phải ra để làm mát đúng không ạ? Nhưng mà ví dụ nước 물이 없어지는 물이 사라질 수 있어요. ví dụ như nước nó biến mất chẳng hạn, nó không có chẳng hạn. 그래서 이제 그거는 두 가지다. 하나는 Có hai trường hợp. 하나는 이 사라지는 물이 로스가 됐다. 그러면 이제 이 냉각을 못하니까 냉각을 못하면 이거 녹아내린다. Thì nếu mà nước này là nó bị giò 리크 한다는 리크 해가지고 이 양이 줄 수도 있고 có thể là 펌프가 멈출 수도 있고 có thể có rất nhiều trường hợp, ví dụ là nó bị giò ra ngoài, là bơm nó không hoạt động, làm cho không có nước ấy, thì nó sẽ không làm mát được phần này đúng không ạ? 뭐가 녹아내는 여기 스테파에 있는 금속 thì 발전기 있는 금속이 thì cái phần ở stator của mình, những cái kim loại stator của mình vì nóng ấy, thì nó có thể dẫn đến là bị chảy ạ. 그러면 이제 안 되니까 이 터빈 출력을 줄여야 된다. Thì để tránh cái trường hợp đó thì mình sẽ phải giảm cái công suất của tua bin của mình. 그래서 터빈은 스팀량을 줄이려고 Thì để giảm cái lượng hơi đi vào tua bin á. 터빈 스팀량을 줄이기 위해서 이 값을 이렇게 쭉 줄이는 거예요. Thì để giảm lượng hơi vào tua bin thì mình sẽ phải giảm cái giá trị setting của cái load set. 이렇게 이 값을 줄이는데 초당 2%, 2.5%씩 줄인다. Ví dụ mình giảm khoảng 2% một giây chẳng hạn. 그래서 이거를 계속 이렇게 줄여서 줄이는데 이 발전기 온도가
안 떨어지면 Ví dụ như là khi mình giảm cái lốp mình giảm tải dần rồi nhưng mà nhiệt độ của máy phát điện nó cũng không giảm. 45초 만에 최소 시간이 된다. 45초 만에 최소 시간 영가 아니야. Thì mình sẽ phải giảm cái giá trị lốt set này là trong vòng 45 giây mình sẽ phải giảm xuống là bằng giá trị thấp nhất là giảm xuống bằng không. 그런 방법이 하나 있고 이걸 Có 줄이면은 một cách là như vậy. 이걸 줄이면 이쪽에 이제 밸브가 닫혀가지고 Khi mà mình giảm cái lốt set này thì cái giá trị bên trên đấy đi ra đường này nó sẽ giảm xuống và một thế vừa thật chi là 이제 이 밸브가 thì 점점 줄어들어요. van đó nó sẽ giảm dần và nó đóng. 이게 100%여서 이게 100% 열었는데 Ví dụ 100 mình để giá trị 100 ở lốt set thì cái van CV của mình, van control van của mình nó sẽ mở 100%. 스티자 쿨링워터가 로스됐다. 그러면 발전기가 이 전류가 커가지고 온도가 올라가니까 내가 Đây là cooling water của mình. Nhưng mà 그럼 이걸 nước làm 줄여서 mát của mình bị có gặp vấn đề, hệ thống làm mát mình có vấn đề dẫn đến việc là không làm mát được và làm nóng máy phát điện của mình chẳng hạn. 이 값을 줄여서 Thì mình sẽ giảm cái giá trị đốt set đó. 이걸 줄이면 이게 하는 게 되면 이 점점 줄잖아요. Tại vì cái đốt set của nó sẽ ra đến cái phần cộng ở bên trên đúng không ạ? 점점 줄면 Thì nó sẽ cái giá trị cộng này vào này nó cũng sẽ nhỏ dần và dần dần ra cái giá trị nó cũng sẽ nhỏ đến giá trị đến cái van nó sẽ nhỏ ấy. 이 밸브가 닫히면 시스템이 줄어들어가지고 Thì cái van này nó sẽ đóng dần và hơi vào tua bin sẽ ít đi. 이 발전기 출력이 줄어든다. Thì công suất của máy phát điện nó sẽ nhỏ lại. 그래서 이제 위험으로 벗어나게 된다. Thì lúc đấy mình sẽ đỡ tránh cho cái việc nguy hiểm. 그리고 또 하나는 Và có một cái nữa. 또 하나는 이제 요새 하는 것은 아예 그냥 퀵시버리자. Thì dạo này thì cũng có cách đấy là mình trip luôn ạ. Hiện tại cái mạch của nhà máy đang là gắn bách, mà cái mạch nhà máy cũ của này là những cái trường hợp của máy phát như vậy là những trường hợp mà mất nước và mát thì nó là tiếp luôn. Thì ở đây thì là xây dựng gắn bách và kê hiệu cái mạch này nó sẽ vận hành nó như thế nào và cái giá trị gắn bách là như thế nào của máy phát, như thầy đang giảng ấy, là nó sẽ tiếp tục đi nhưng có delay về thời gian một tí thôi. Thầy đang giảng em hiểu. Chỗ em không, chỗ mình là có 3 trường hợp. Tại Có vì 2 cái chip và một cái mạch 이 박수가 쪽에서 아예 크립 시켜요. 근데 여기는 hai 여기 cái 이렇게 chip chỉ 런백이에요. lượng nó được mát cho Muốn biết cái giá trị của 런백 là bao nhiêu ạ? Có nghĩa là cơ chế gắn bách của máy phát khi gặp trường hợp này nó như thế nào và tác động nó sẽ như thế nào. 그러면은 이게 런백 Của em 런백 과정 아까 설명했죠. 줄이는 거. Tức là đây thầy đang nói, thầy đang giảng ấy, là tức là 런백 tức là mình làm cái quá trình giảm tải đó, giảm để giảm cái công suất của máy ấy, thì mình sẽ điền giá trị tải xuống thấp dần theo thời gian đó. Giảm tải hay là giảm dòng điện? có nghĩa là nó tự động Giảm. nhìn cái gì để nó giảm. Giảm ở cái lốt set này. Giảm tải nó giảm đâu. Trong cái mạch Cái mạch mạch của nó là nó nhìn cái gì để nó tiền giảm. Dạ. Tự động. mạch nhà mình là giảm 280, 280. giảm về 280 luôn. Là giảm từ bao nhiêu về 280? Nghĩa là nó đang về 280 luôn chị. Chỉ cần nếu như mà tín hiệu mất nước là mát stator kết hợp với là dòng điện của cuộn stator nhỏ hơn 0,24 pu á, thì là nó sẽ run back tải về 280, 40%, 40% tải. Còn nếu là 여기는 바로 만약에 스피커 쿨링워터가 mất nước làm mát trong vòng 로스 có nó mà. 아니면 런백이 280으로 바로 돌아가는 걸로 세팅되어 있대요. 280으로 들어가. 네. Tức là tải về lốt của em về 280 đúng không? 280개 동안. 280 là megawatt. Megawatt, 40% tải. 로드의 40%로 런백 돼요. 여기 40개. 네. 그럼 280가 돼요. 네. Nó phải tính theo cái dòng PU, Dạ. cái số PU. 그럼 PU. 0.4. PU là 0.4 ạ. Nó sẽ có cái mức là 0.86. Rồi
đầu hơn. 네. Vâng, thì anh muốn hỏi là 우리가 그 nó về cái tình yêu trong điền theo tình theo PU. vâng, tính theo PU ạ. Là tính về PU bao nhiêu hay là như nào em không hiểu. Nghĩa PU ở đây Cái thủ PU vào cái trong điền của máy pháo. 그럼 그 발전기 전류 있잖아요. PU로 그 PU 기준으로 하면 어떻게 되는지. Để cắt cái logic á, cắt cái logic cho đây. 발전기 기준은 Nghĩa là anh muốn biết logic của Không, Của em có. cái logic cho đây phân tích thì nó dễ hơn. Đây có cái logic của có logic ạ? anh có thể 여기 logic 있대요. 700메가와트. 가령 0에서 710메가와트. không thể 근데 만약 여기서 매시 maybe tải thì là ví dụ như là 0 đến 710 đúng không? Còn đây là dòng điện đúng không? Ampere dòng điện đúng không? Dòng điện là khoảng 네. nó sẽ tương đương khoảng 20.000 ampere đấy. 여기 40%. Ừ. 40%. Khoảng run back của mình là 40% đúng không ạ? Thì nó sẽ về là 그러면 280. Thì đây mình cũng sẽ tính thành dòng điện là run back nó sẽ về 40% cả dòng điện cũng như là cả tải. 여기 280면 Khoảng 280 MW. Khoảng 8.000 ampere. Cái trung bạch này nó có phải như trung bạch bên lò bên nữa, nó tùy theo dòng PU thì nó sẽ đào dòng xuống. PU PU가 네, PU 전류로 이게 40%면 Nên đóng cái nó phải về của 0.52. 40%인데 네. PU법으로 이게 0.24다. Thế mà nếu mà tính cái dòng PU là 0.4 ạ. 왜냐면 이 PU 평균법으로 이게 100%고 평균법으로 이게 100%. 발전기 출력은 710 이게 100%. Tức là thì tải của mình 100% là 710 đúng không ạ? Còn dòng điện thì nó sẽ là 20.000 ampere ạ. 근데 Đúng là 저희는 이만합니다. 100%. 딱 100%. 퍼센트법으로는 100인데 이건 PU법으로는 1.0 PU. Thì nếu mà tính theo PU thì cái khi 100% tải thì nó sẽ là một PU đúng không ạ? 1.0. Đó. Còn cái này Nếu 100% tải ra một PU. vâng, 100% tải là một PU ạ. Khi mà run back thì theo cái logic của mình là 40% đúng không ạ? Là giữ là 40%. Là 40% của lo chứ phải 40% của máy phát đâu. 그 보일러가 40%예요. 근데 발전기가 런백 40%는 아니라고 하네요. 스테타 필름 들어온데 그러니까 스테타 필름 들어오게 되면 석유 발전기는 기본적으로 정지시킨다. 필름 없게 만든다. 근데 그때 보일러는 정지하지 않는다. 40%를 옮겨라. 그러면 발전기가 트립하는 거예요? 아예? 발전기 트립. 예, 발전기가 트립 되어도 우리가 트립되지 않는다. khi mà thiếu nước ở cái stator cooling system, nghĩa là cái nước làm mát stator ấy, thì là nguyên tắc 발전기 정지식 nguyên tắc là sẽ dừng máy phát điện, và nhưng mà boiler thì vẫn hoạt động 40% run back của run back, thì boiler run back 40%. 여기서 이해는 런백은 이 기획을 발전소에는 런백 두 가지가 Có hai ở nhà máy phát điện thì có hai loại run back đúng không ạ? 하나는 보일러 런백이고 Có một cái là run back của boiler 보일러 런백은 팬, thì là 이 펌프, ví dụ như là BFP pump này, rồi fan này, PA 팬, rồi 한 대, quạt PA này, FT 팬 한 대, rồi một quạt PA, một quạt FD, CI 팬 한 대, với cả một quạt PI, DF 팬 한 대. 이런 게 BFP một cái ạ. 이게 트립되면 보일러를
연백시킨다. Thì những cái này, một trong những cái này nó mà bị trip ý, thì là nó sẽ gọi là run back của boiler. 그때는 50%까지 연백시킨다. Thì thường là khi mà trong những cái trường hợp đó thì boiler nó run back là nhiều nhất là đến là 50%. 근데 터빈이 투입되면 Nhưng mà ví dụ mà tua bin mà bị trip ấy, 보통 30%나 40%까지 연백시켜요. thường là sẽ run back là 30% cho đến 40%. 근데 여기는 아마 터빈 투입되면 보일러가 40%까지 연백된다. Ví dụ như là ở nhà máy của mình thì là khi mà tua bin nó bị trip ấy, thì là nó sẽ run back là 40% của boiler, đúng không ạ? 그래서 그 연백은 보일러 연백이고 Thì cái này thì là run back của boiler ạ. 다른 하나는 터빈 발전 연백입니다. Thì có một cái nữa là cái run back của tua bin với cả là máy phát điện. 터빈 발전 연백에서 제일 유일한 게 스테터 플레이어 연백이에요. Thì thường là quan trọng nhất ở run back của máy phát điện cũng như tua bin thì là stator cooling water, là run back do stator cooling water bị nó không làm mát được. 스테터 플링워터가 연백되면 보통은 터빈 발전기가 트립될 때까지 합니다. Thì tức là kiểu stator cooling water mà run back thì nó sẽ đến lúc nào mà 발전기 trip thì 발전기 nó sẽ run back đến lúc nào mà máy phát điện nó sẽ dừng. 그래서 스테터 플링워터 연백이 돼서 발전기가 트립되면 Trong trường hợp mà stator cooling water mà nó run back dẫn đến việc là máy phát điện bị trip, bị dừng ạ. 터빈이 트립된 거나 거의 비슷한 상태가 되고 Thường là lúc đấy thì tua bin nó cũng sẽ trip. 그래서 그때 보일러는 40%로 운전합니다. Thì trong cả trường hợp đó thì boiler nó vẫn sẽ chạy khoảng 40%, nên là nó sẽ không trip mà nó sẽ vẫn hoạt động 40%. Ở đây if về pháp của tôi là boiler chính luôn. 여기는 그 트립하면 그 máy phát điện trip đúng không ạ? 그 발전기가 트립하면은 보일러도 같이 트립 된대요. 이거 아닌데 그런 발전도 있지 않아요? 여기 Thế bảo là thấy chưa thấy nhà máy nào như vậy cả. Là một cái đây Là mình đang là tức là trip máy phát điện thì là sẽ trip luôn cả boiler, trip tua bin và trip boiler luôn ạ. 여기 그 제너레이터가 트립되면 그러면은 터빈도 트립되고 보일러도 트립된대요. 그러면 연백이 아니거든요. 그럼 thế thì là không phải run back rồi. 그 보일러는 그냥 트립이고 còn đây không phải dùng 되는 연백이에요. ở đây mấy cái thông báo này thì nó căn cứ vào cái dòng của trong máy phát đấy, Dạ. mà trong máy phát này mà anh tăng lên đấy thì nó sẽ giống cái tùy theo cái giá trị của dòng máy phát đấy. Dòng ạ, dòng điện đúng không ạ? Nếu tăng lên cái dòng với đường giá trị không là cái chip không phải để mà nói với cái giá trị mà có phải thì nó phải trái đất giá trị cũng là 280 V. 280 bên đấy là tải chứ không 280 bên là tải, tức là tải mà nó tăng lên ạ. Thì trong tăng lên thì nó phải giống như nó để cái ngược của nó để tiếp cái máy phát đấy thì anh tiếp có mà để mà cái dòng mà dòng điện giống cái quần dây nó lên cái dòng nó tăng lên đấy thì tải một cái giảm xuống đau xuống 280 V cho nên dừng thì giảm nó đâu. Đây này ở nhà máy em nha chị. Em không hiểu. Nghĩa là nhà em ấy khi mà mất nước làm mát, nếu phải cộng thêm một cái điều kiện nữa là cái dòng của máy phát ấy nó phải lớn hơn 0,24 PU. Nếu mà nó mất nước làm mát trong 210 giây ấy thì nó sẽ đi chip máy phát. Đó. Còn nếu như mà nó không lớn hơn cái dòng 0,24 PU ấy thì nó không chip mà đi run back tải về còn 240, 280. 280 đúng không? tôi này trong cơ hội chạy lại 그러면 그 여기 제너레이터가 PU 전류 있잖아요. 그리고 예를 들어 뭐 제너레이터 쿨링워터가 어느 정도 있어요? 210조, 210조 시간. 210조 이상이 하면은 트리오고, 근데 전류가 PU bao nhiêu anh nhỉ? Dạ. PU của em là bao nhiêu? 0.24 0.24, 0.224. 그 유치되면 그러면은 그 런백 그 전압이 200, 그 로드가 280까지 좀 런백이 됐어요. 그러니까 그거는 터빈 발전기 제대로 스테터 플링워터 연백 맞고 그 상태라면 엄청나게 빨리 내오고 있기 때문에 보일러 압력 같은 게
연료로 내려와야 돼요. 연료로. Tức là khi mà tức là mình lăn bách về 280, nhưng mà bên em nói là sẽ khi mà trip thì là nghĩa là nó sẽ lăn bách về 280 đúng không? Nghĩa là giảm tải về 280 mW. Đúng không? Thì là boiler nó vẫn phải hoạt động đủ phần trăm để mà boiler nó vẫn phải giữ để mà cung cấp một cái lượng hơi vào để cho tua bin quay để nó giữ được cái tải ra là 280% đấy đúng không ạ? Thì thầy đang hiểu phần đấy rồi nhưng mà thầy không hiểu. Còn cái phần này dòng cái phản ứng lớn thì nói cho chỉ bao giờ thôi, nó không nhiều nữa. Cái PPU của em là lớn hơn 0.24 là nó sẽ trip đúng không? 근데 PU가 0.24나 이상이 되면 그 트립이 돼요. 여기가 이해하겠네. 네, 0.24 PU 이상이면 트립이 트립이 된다. 효율 같은 게 트립이다. 네. 그러면 그때 보일러는 어떻게 돼요? Thế lúc đấy là boiler của mình cũng trip theo ạ? Không, 여기도 boiler trip 돼요. 그러면 이제 내 생각이네. 그 상태에서 보일러는 트립시키지 않고 최소화를 유지할 수 있도록 시행될 계속 나오면 좋겠다. Thì theo thầy nhé, thì thầy vì mình đang trong thời gian vận hành thử ấy ạ, thì mình có thể thử cải thiện bằng cách là mình sẽ không để boiler trip mà mình sẽ để boiler nó vận hành ở cái chế độ minimum, tức là chế độ tối thiểu. Thì đấy là theo kinh nghiệm của thầy. Vì theo PNE thì nhiều FP ấy, thì có đưa ra thì là cái tua bin thì nó có lớn luôn. Hiện tại thì theo hiện tại như thế đúng không ạ? Thì theo kinh nghiệm của 그런 발전소 잘 없죠. 보일러가 이제 트립하는. 코리아는 안 한다. Ở Hàn Quốc ấy thì thầy nên là thầy nghe mãi thì không hiểu mọi người, tức là ở Hàn Quốc ấy thì là kể cả máy phát điện trip, tua bin trip họ cũng để cái phần minimum của boiler nó hoạt động. Nhưng mà bây giờ mình đang vận hành thử đúng không ạ? Mình mới đang trong thời gian commission đúng không ạ? Thì thầy bảo nếu mà có thể cải thiện ý, thì nên cải thiện là vẫn để boiler nó chạy trong một cái mức minimum, một cái mức tối thiểu ạ. 한번 질문하고. Thế thầy có một câu hỏi là 정상 운전을 하다가 nếu chẳng hạn mình đang vận hành bình thường ấy ạ, 710W 정상 운전을 하다가 어떤 원인으로 트립됐을 말고 터빈이 트립됐다. 그러면 보일러는 어떻게 운전을 하냐? ví dụ như là trong trường hợp mà mình vận hành bình thường ấy ạ, nhưng mà gặp một vấn đề gì đấy mà dẫn đến việc là tua bin mình bị trip ấy, thì lúc đấy boiler mình sẽ như nào ạ? trip luôn. boiler tôi 그때 도 trip. 아이고 그러면. thế thì không được. 코리아는 절대 트립시키지 않아요. Ở Hàn Quốc thì 트립 두면은 심의가 다시 해가지고 30% 최소 미니멈으로 바이패스로 운전한다. thì thường là ở Hàn Quốc là họ sẽ không trip boiler đâu ạ, họ sẽ để chế độ như vừa nãy nói là minimum là 30% boiler đúng không ạ? Xong rồi để cho nó đi qua bypass. Nhà máy nào cũng làm vậy. Nó không có lớn nhưng mà dự án này thì không biết là sao họ ai bảo vệ phổi thì 다른 그냥 다른 발전소도 그렇게 하는데 여기는 왜 그런 거예요? 그거는 EPC가 쉬운 길을 선택한 거죠. Tại vì thế là tức là bên EPC họ đang chọn cái con đường dễ hơn, cách dễ hơn. Còn bình thường là nhà máy, thầy bảo là nhà máy bên Hàn là không nhà máy nào họ làm như thế cả. 여기는 바이패스 시스템을 갖추었는데 그 목적이 터빈 발전기가 트립됐을 때라도 보일러는 최소화로 운전을 하기 위한 것이다. 컨덴서로 이렇게 돌아가는 네, 거예요. 컨덴서. Thì tức là tại sao lại có cái sự quan trọng của hệ thống bypass ấy, là tức là khi mà tua bin mình bị trip, máy phát điện mình bị trip, tua bin bị trip ấy, thì boiler nó hoạt động ở mức tối thiểu á, thì nó vẫn có bypass để nó đi qua, sau đó trở về lại bình ngưng, thì là mình vẫn có thể vận hành tua bin, vận hành boiler ở mức tối thiểu được ạ. 그래서 오이한테 여기 10년 하는 분들이니까 이 10년 하는 분들이 오이 엔지니어라고 있거든요. 거기한테 얘기를 해서 이 터빈이 트립 되더라도 보일러는 최소화로 운전할 수 있도록 조치하고 요구를 여기 사람들이 해야 된다. Thế thì nếu mà được thì mọi người có thể là thử yêu cầu thử nói thêm với bên kỹ thuật viên đang vận hành thử nhà máy rồi mình đang commission đấy ạ, thì có thể thay đổi được là khi mà trip turbine ấy, thì có thể để vận hành boiler ở cái giá trị thấp nhất được hay không? 그 이유는 뭐냐면은
말고도 발전기가 트립되는 거는 내부 발전기 내부의 문제도 있지만 저쪽 그 계통 송전선로 의 문제로 인해서 발전기가 트립되는 경우가 많다. Tức là theo thầy thì là không chỉ có những trường hợp do stator cooling water, hệ thống làm mát stator nó làm dẫn đến việc là trip máy phát, mà có những trường hợp là do bên ngoài ví dụ trên lưới điện có vấn đề gì nó làm trip máy phát của mình ý. Thì 그래서 계통의 원인으로 트립이 발전기가 트립되면 계통 원인은 쉽게 해결된다. thường là khi mà lỗi do trên lưới mà nó làm trip máy phát của mình thì sửa cái lỗi trên lưới thì nó khá là dễ thôi. 그래서 계통 원인이 해소가 되면은 발전기를 빨리 설비를 다시 재기동하려면은 보일러는 항상 40% 미니멈으로 운전하고 있어야 된다. Thì ví dụ như là cái lỗi do lưới trên lưới của mình hoặc là lỗi bên ngoài nó làm trip máy phát điện của mình thì nó sửa rất là nhanh đúng không ạ? Khi mà nó đã sửa xong rồi thì mình phải tối thiểu hóa cái thời gian mà mình khởi động lại hoạt động lại cái máy phát điện của mình ý. Thì lúc này boiler nó phải sẵn sàng, tức là nó đã phải hoạt động ở mức tối thiểu rồi. Thì khi mà sửa xong ở lưới rồi thì máy phát điện của mình nó sẽ nhanh quay về bình thường nhất. 그래서 터빈 정상 운전에 터빈이 트립되면 보일러는 코리아는 원래 최초에는 30%까지 명백했어요. Ví dụ như là run back của bên tua bin, tức là tua bin bị trip hoặc là máy phát điện bị trip ấy, thì là bên Hàn Quốc họ sẽ để bên boiler là hoạt động tối thiểu là khoảng 30%. 그래서 이 고장이 제거되면은 보일러는 재기동할 것이 운전 중이기 때문에 터빈만 다시 재기동하면 바로 전기를 다시 공급합니다. Thế thì khi mà mình sửa xong cái phần làm cho trip máy tua bin hoặc là máy phát điện của mình ý, thì là bởi vì tua bin bởi vì boiler nó đã sẵn sàng rồi đúng không? Thì lúc này mình chỉ cần khởi động lại tua bin thôi là sẽ có thể chạy để mà phát điện lại ngay lập tức rồi. 베트남은 전기가 지금 모자라기 때문에 EVN에서 전기를 빨리 많이 공급하려고 발전을 지금 건설하고 있다. Tức là như Việt Nam mình cũng là có tình trạng thiếu điện thì EVN mình mới xây dựng nhiều nhà máy phát điện mới đúng không ạ? Để cung cấp điện nhanh hơn. 그래서 대통령이 고장이면은 이 발전기를 빨리 다시 기능해서 최대한 빨리 전기를 또 공급해야 하는 기능이 있어야 되는 것이 맞다. Thì theo thầy thì việc là mình có phương pháp này để mình cho khi mà trên lỗi trên mạng lưới hoặc là lỗi gì đấy mà mình có thể sửa chữa nhanh được ý, thì cái thời gian mình vận hành lại máy nó phải ngắn nhất. Nếu mà có cái trường hợp đó, có trường hợp thao loát thì để mình lỗi bên đường dây hoặc là bên cạnh bắt thì nó có thao loát thì nó là chưa. Nghĩa là lỗi trên đường dây đúng không? Download thôi. Thao loát. Thôi. Mình có đồ đây thì nhìn lên tôi mới phạt thì nó sẽ tiếp luôn. Còn trên lưới thì là 예를 들어 뭐 로드가 그 개통적으로 문제가 있어서 로드가 좀 내려가잖아요. 그러면 트립 되지 않고 좀 유지하는 쪽으로 하고 있대요. 로드를 발전기 로드를 네네. 예, 뭐 개통에서 문제가 있잖아요. 그러면 로드가 내려가잖아요. 그러면 그런 경우에 저 트립하지 않대요. 그러니까 왜 그런 기능이 있어야 돼요. 그거 이제 그 AJ에서 이 발전소를 그렇게 컨트롤할 거란 말이에요. AJ에서 커맨드를 그렇게 줘가지고. 근데 금방 그것은 그 AJ로 이 발전소의 간격을 지금 근데 잘못하다가 흡이 트립돼 버리거든요. 보일러를 트립 시켜버리니까 전기를 다시 공급하는 보일러 기동하는 시간이 많이 걸리니까 유지를 하는 기능이 있어야 된다. Thì nếu mà có mình vẫn giữ được tải, tức là tải nó bị hạ và mình vẫn giữ được máy phát không trip thì đấy cũng là tốt, nhưng mà cũng có những trường hợp mà dẫn đến làm việc mà mình phải trip turbine chẳng hạn, thì để mà mình không giữ được boiler nó không vận hành ở cái tối thiểu ấy, thì mình sẽ mất rất là nhiều thời gian để vận hành lại cả cái hệ thống từ boiler cho đến turbine cho đến máy phát để phát ra ấy. Thì bên ví dụ như là bên gọi là gì? O0 đấy. A0 là cái bên mà quản thúc cái hệ thống điện của mình thì họ sẽ phải có những cái sẽ có yêu cầu, thường là họ sẽ quy định là mình sẽ phải phát lại nguồn điện trong một cái thời gian ngắn nhất đấy. Nếu mà trong trường hợp mà mình trip cả boiler thì sẽ mất rất là nhiều thời gian hơn để mà nó phát lại được điện.
이 정도.